Ukraine chật vật tuyển quân, nghị sĩ Ukraine cảnh báo về hậu quả thảm khốc. Nghị sĩ Anna Skorokhod cho biết việc giải ngũ binh lính ở Ukraine hiện không còn là vấn đề nữa, đồng thời nêu ra những thách thức to lớn của Kiev trong việc hoàn thành chiến dịch động viên để chống lại Nga. Trong một cuộc phỏng vấn với Novinny Live vào ngày 25 tháng 12, Skorokhod nhấn mạnh rằng Kiev không thể bắt đầu giải ngũ binh lính ở tiền tuyến vì chúng tôi không thành công trong việc huy động tân binh. Chúng tôi không thể thực hiện các kế hoạch huy động hiện tại và việc giải ngũ sẽ chỉ là một thảm họa đối với quân đội, vì không có ai thay thế binh lính ở tiền tuyến. Khi bà nói thêm, vấn đề trở nên trầm trọng hơn vì sĩ quan hiếm khi ra trận. Skorokhod nhấn mạnh, giải thích rằng các sĩ quan không thể bị giáng cấp xuống cấp thấp hơn để ra trận. Điều này làm phức tạp thêm các vấn đề về nhân sự. Kết quả là, hầu hết những người lính đang trực tiếp chiến đấu ở tiền tuyến đều được huy động. Họ không có mối liên hệ trước đó với quân đội trước khi giao tranh nổ ra, nhà lập pháp này cho biết. Tuy nhiên, họ phải chiến đấu trong thời gian dài mà không luân phiên hoặc nghỉ ngơi vì Ukraine không thể tìm được người thay thế. Chiến dịch động viên của Ukraine bắt đầu vào tháng 2 năm 2022 sau khi xung đột với Nga leo thang. Kể từ đó, chiến dịch tuyển quân đã gặp phải nhiều trở ngại, bao gồm trốn tránh nghĩa vụ quân sự và hành vi tiêu cực của các quan chức tuyển quân như hối lộ. Để giải quyết tình trạng thiếu hụt, Ukraine đã hạ độ tuổi nghĩa vụ quân sự từ 27 xuống 25 vào đầu năm nay và thắt chặt các quy tắc động viên. Bất chấp các biện pháp này, các chỉ huy Ukraine vẫn tiếp tục phàn nàn về tình trạng thiếu hụt nhân sự, dẫn đến việc luân phiên dài ngày và mệt mỏi khi chiến đấu. Một số người cho rằng đây là lý do chính khiến Nga tiến gần đây trên chiến trường. Dự thảo luật về động viên ban đầu bao gồm các điều khoản về việc giải ngũ, nhưng những điều khoản này đã bị loại bỏ trong phiên bản cuối cùng của luật. Các nhà lập pháp Ukraine đã hứa vào tháng 4 sẽ đưa ra một tài liệu riêng về vấn đề này trong vòng 8 tháng, nhưng họ đã bỏ lỡ thời hạn đó. Thứ trưởng Bộ Quốc phòng Ivan Gaviluk cho biết dự thảo đã gần hoàn thành, nhưng không thể trình lên Quốc hội vì quân đội vẫn chưa xây dựng đủ lực lượng dự bị để thay thế những người sẽ bị giải ngũ. Chiến đấu kéo dài ở tiền tuyến gây ra một loạt hậu quả, chẳng hạn như làm giảm khả năng chiến đấu của binh lính và tăng tình trạng đào ngũ. Điều này tạo ra một vòng luẩn quẩn, khi một người lính quá kiệt sức vì chiến tranh đến mức quyết định đào ngũ, đồng đội của anh ta phải tiếp tục chiến đấu để bù đắp vì không có ai thay thế người đã rời khỏi lực lượng. Từ đó, tình trạng mệt mỏi của những người lính tiếp tục tăng lên.